Tin tức chính trong tuần từ ngày 4 đến ngày 10 tháng 10 năm 2021. Trong tháng 9, tín dụng giảm 0,23% so với tháng 8, tương đương khoảng 30.000 tỷ đồng trong bối cảnh dịch bệnh có diễn biến phức tạp. Chính sách tiền tệ trong thời gian tới được kỳ vọng sẽ tiếp tục nới lỏng để hỗ trợ sự hồi phục kinh tế sau đại dịch. Thu ngân sách nhà nước tháng 9 ước đạt 65.200 tỷ đồng, giảm khoảng 17.000 tỷ đồng so với tháng 8 do tác động nặng nề của làn sóng Covid-19 lần thứ tư. Tổng dư nợ cho vay ký quỹ của các công ty chứng khoán tính đến ngày 13 tháng 9 năm 2021 ước đạt 141.304 tỷ đồng, tăng 74,62% so với đầu năm 2021. Giá dầu, khí đốt và nhiều kim loại tăng mạnh trong tuần qua. Kính chào quý nhà đầu tư, quý vị đang theo dõi bản tin tuần được thực hiện bởi chứng khoán NH Việt Nam. Vừa rồi là những thông tin chính trong tuần qua. Còn bây giờ chúng tôi muốn đề cập đến một thông tin rất đáng chú ý, đó là cuộc khủng hoảng năng lượng đang diễn ra trên toàn cầu. Vậy thì anh Hoàng có thể chia sẻ lý do tại sao lại có cuộc khủng hoảng năng lượng này không ạ? Vâng, theo cá nhân của mình thì cuộc khủng hoảng năng lượng này nó bắt nguồn sâu xa là từ mối căng thẳng chính trị giữa Trung Quốc và Australia. Tức là vào cuối năm 2020 thì Australia đã cùng với Mỹ cấm Huawei tham gia vào mạng 5G của nước mình. Do đó thì để trả đũa Australia thì sau đó Trung Quốc đã cấm các công ty của mình nhập khẩu than từ nước này. Và cái căng thẳng này còn leo thang hơn nữa trong khoảng nửa năm trở lại đây khi mà Australia ủng hộ lời kêu gọi về việc điều tra quốc tế đối với nguồn gốc của Covid-19. Và nhằm thay thế Australia thì Trung Quốc đã tìm đến một số nước khác, ví dụ như là Indonesia, Mông Cổ, Nga và một số nước để tăng cái nguồn cung than lên. Ví dụ như năm ngoái thì Trung Quốc đã ký hợp đồng 1,5 tỷ đô với Indonesia để nhập khẩu than. Tuy nhiên thì tất cả các nước này đều không đáp ứng đủ cái nhu cầu khổng lồ về than từ Trung Quốc. Nên nhớ rằng vào năm 2020, cái sản lượng điện từ than đã chiếm tới 60% tổng sản lượng điện tại Trung Quốc. Và khi mà không có đủ than để sản xuất thì cái sản lượng điện tại Trung Quốc đã giảm rất là mạnh trong vòng khoảng tầm gần một năm trở lại đây. Vâng, và chúng ta có thể dễ dàng đọc được một số bài báo về việc là Trung Quốc đang tiến hành luân phiên cắt giảm điện tại nhiều tỉnh và thành phố, đúng không ạ? Và để tăng nguồn cung điện thì chắc chắn là Trung Quốc đã phải sử dụng các nguồn điện khác thay thế, đúng không anh? Vâng, đúng như vậy. Để bù đắp cho sự thiếu hụt từ điện than thì Trung Quốc đã phải sử dụng các nguồn điện khác, và trong đó lớn nhất đó là nguồn điện từ khí. Do đó thì cái nhu cầu khí của Trung Quốc đã tăng rất là mạnh trong khoảng tầm vài tháng qua. Điều đó đã khiến cho giá khí trên thế giới tăng mạnh. Nên nhớ rằng thông thường thì các doanh nghiệp vẫn có cái tồn kho khoảng tầm từ 3 đến 6 tháng về than để sản xuất điện than. Cho nên trong khoảng tầm từ vài tháng đầu tiên sau cái sự căng thẳng chính trị giữa Trung Quốc và Australia thì nó cũng chưa ảnh hưởng nhiều đến sản lượng điện than tại Trung Quốc. Tuy nhiên thì trong vài tháng trở lại đây thì cái lo ngại này và nó đã trở thành hiện thực, và cái nhu cầu về khí của Trung Quốc đã tăng lên rất là mạnh. Và đó chính là lý do khiến cho giá dầu và giá than đã tăng tới 65% và 74% so với cùng kỳ trong quý 3 theo Bloomberg. Ngoài ra thì cũng còn một vài lý do phụ khác khiến cho giá khí của thế giới tăng mạnh. Ví dụ thứ nhất là Trung Quốc và EU thì đều cố gắng giảm cái lượng phát thải khí ra môi trường. Do đó thì họ dần hạn chế sử dụng các cái nguồn năng lượng mà phát thải nhiều, ví dụ như là than. Thứ hai là các cái nhà máy điện ở nhiều nước châu Âu trong năm nay đã chậm tiến độ. Và thứ ba là sản lượng điện từ năng lượng tái tạo, ví dụ như là gió hay là năng lượng mặt trời trong năm nay thì cũng thấp hơn do điều kiện thời tiết thì năm nay không thuận lợi. Dạ vâng, vậy theo anh thì cái cuộc khủng hoảng này có tác động như thế nào đến thị trường chứng khoán ạ? Vâng, thì khi mà giá năng lượng tăng sẽ khiến cho chi phí sản xuất của nhiều doanh nghiệp tăng cao, và qua đó thì sẽ khiến cho lạm phát tăng lên. Trong vài tháng trước khi mà cái cuộc khủng hoảng năng lượng này chưa xảy ra thì cái mối lo về lạm phát nó đã tăng lên rồi. Và sau cái cuộc khủng hoảng năng lượng này thì lạm phát nó càng là một nỗi lo lớn hơn nữa. Khi mà lạm phát tăng thì chính sách tiền tệ của các ngân hàng trung ương cũng sẽ phải thay đổi. Theo đó là các ngân hàng trung ương sẽ phải thắt chặt dần cái chính sách tiền tệ lại để kiềm chế đà tăng của lạm phát. Và qua đó thì nó sẽ ảnh hưởng đến tăng trưởng kinh tế, và thị trường chứng khoán sẽ bị suy giảm trên hai góc độ. Thứ nhất là thắt chặt tiền tệ sẽ làm cho dòng tiền vào thị trường chứng khoán suy giảm. Và thứ hai là khi mà lợi nhuận doanh nghiệp suy giảm và lãi suất từ các cái kênh đầu tư khác, ví dụ như là trái phiếu tăng lên, sẽ khiến cho cái tỷ lệ phân bổ vào cổ phiếu sẽ suy giảm. Dạ vâng, vậy thì trong ngắn hạn cái cuộc khủng hoảng này có ảnh hưởng như thế nào đến thị trường chứng khoán Việt Nam ạ? Vâng, thì theo đánh giá của cá nhân mình thì trong ngắn hạn từ khoảng 3 đến 6 tháng thì nó cũng chưa có ảnh hưởng nhiều đến thị trường chứng khoán Việt Nam đâu. Lý do là bởi vì nền kinh tế Việt Nam và nền kinh tế các nước khác đang có sự lệch pha rất là lớn
trong tăng trưởng kinh tế. Trong năm ngoái, năm 2020, khi mà các nước phát triển như là EU và Mỹ chịu ảnh hưởng nặng nề bởi Covid-19 thì chúng ta lại kiểm soát Covid-19 khá là tốt, do đó kinh tế phát triển dương và tăng trưởng vẫn là khá là cao. Tuy nhiên trong năm nay, khi mà các nước như là EU và Mỹ đã dần dần kiểm soát được Covid-19 và đang dần hồi phục trở lại rồi, thì lại là năm mà chúng ta đang chịu ảnh hưởng nặng nề bởi Covid-19. Do đó thì trong ngắn hạn từ 3 đến 6 tháng, nhu cầu của người dân hiện tại cũng vẫn còn rất là yếu và sẽ khó có thể tăng giá được. Đặc biệt là các mặt hàng mà chính phủ kiểm soát với giá, ví dụ như là giá điện chẳng hạn. Chúng tôi nghĩ rằng sẽ rất khó để chính phủ có thể ra được quyết định tăng giá điện trong ngắn hạn trong thời điểm hiện tại. Do đó thì trong ngắn hạn thì chúng tôi đánh giá rằng cái cuộc khủng hoảng này nó vẫn chưa có nhiều tác động đến lạm phát cũng như là chính sách tiền tệ của Việt Nam. Vâng, như anh nói thì trong ngắn hạn chúng ta chưa bị ảnh hưởng nhiều đúng không ạ? Vậy thì em có thể hiểu câu nói của anh là trong dài hạn, tức là từ 6 tháng đến 1 năm thì chắc chắn là sẽ có tác động tiêu cực đến thị trường chứng khoán Việt Nam đúng không anh? Vậy thì liệu có cái giải pháp nào có thể giúp cái cuộc khủng hoảng này có thể giải quyết được không ạ? Cách thì tất nhiên là cũng không phải là không có. Thì như đã nói là cái nguồn gốc sâu xa của cuộc khủng hoảng năng lượng hiện tại nó nằm ở sự căng thẳng chính trị giữa Trung Quốc và Australia. Đấy. Hiện tại thì Trung Quốc thì đang đói than để sản xuất điện, trong khi đó thì Australia thì đang thừa than và đang phải tìm kiếm các cái nguồn khách hàng khác. Cái khó là cái giải pháp đó phải làm sao giữ được thể diện cho cả hai phía là Trung Quốc và Australia, phải cho thấy là cả hai bên đều không cảm thấy bị mất mặt hay là cảm thấy mình ở thế dưới hơn trong cái cuộc đàm phán đó. Ví dụ như là Mỹ và EU có thể đứng ra làm trung gian hòa giải cho cả hai phía chẳng hạn. Hoặc là một giải pháp khác cũng có thể xảy ra, đó là các nước sản xuất dầu mỏ họ có thể tăng mạnh cái nguồn cung dầu lên chẳng hạn. Tuy nhiên thì tất nhiên hiện tại thì vẫn chưa thấy có bất kỳ dấu hiệu nào về một trong các điều này có thể xảy ra trong ngắn hạn. Dạ vâng, vậy thì tiếp theo thì anh có thể tổng kết thị trường chứng khoán tuần qua được không ạ? Vâng, thì thị trường chứng khoán tuần qua tăng 5 phiên liên tiếp, đóng cửa tuần với mức tăng là 38 điểm, tương đương với mức tăng 2,8%. Mức độ lan tỏa trên thị trường khá là tốt khi mà toàn bộ 10 trên 10 ngành mà chúng tôi quan sát đều tăng điểm và không có ngành giảm điểm. Điểm nhấn tuần qua có lẽ đến từ các cổ phiếu gas và các cổ phiếu họ dầu khí tăng điểm khá tốt nhờ giá dầu và giá khí trên thị trường thế giới tăng đột biến. Điểm tích cực tuần qua là dòng tiền đã quay trở lại với các nhóm cổ phiếu cơ bản tốt như là ngân hàng, chứng khoán, thép, cảng biển và bán lẻ. Trong khi đó thì các nhóm cổ phiếu có chất lượng thấp hơn như là họ Louis thì tiếp tục giảm điểm. Điều này cho thấy là dòng tiền hiện tại đã bền vững hơn khá là nhiều so với giai đoạn khoảng tầm từ 2 đến 3 tuần trước đó. Thanh khoản tuần qua thì tăng khoảng 10% so với tuần trước đó. Trong đó các nhóm ngành có thanh khoản tăng mạnh đó là công nghệ thông tin, tiện ích, bất động sản, chứng khoán, xây dựng và thép. Cảm ơn anh về những chia sẻ vừa rồi. Vậy tình hình mua bán của khối ngoại và diễn biến về lãi suất và tỷ giá trong tuần qua như thế nào ạ thưa anh? Tuần qua thì khối ngoại vẫn tiếp tục bán dòng và đã là tuần bán dòng thứ 9 liên tiếp. Giá trị bán dòng là 1.430 tỷ. Các mã bị bán dòng mạnh là Hòa Phát, CTG, Novaland, Masan. Trong khi đó các mã được mua nhiều là Tiên Phong Banh. Tuy nhiên thì khối ngoại mua Tiên Phong Banh hoàn toàn là ở giao dịch thỏa thuận. Lãi suất và tỷ giá tuần qua gần như không có biến động gì nhiều. Trong đó lãi suất qua đêm liên ngân hàng thì tăng 1 điểm cơ bản lên 0,66%. Còn lãi suất trái phiếu chính phủ kỳ hạn 3 năm thì giảm 1 điểm cơ bản về mức là 0,93% một năm. Tỷ giá tiếp tục không đổi ở mức là 22.630 đồng và 22.860 đồng cho chiều mua và bán. Dạ vâng, như vậy thì trong tuần này sẽ có thông tin nào có thể gây ảnh hưởng tới thị trường mà nhà đầu tư cần phải chú ý ạ thưa anh? Trong tuần này thì sẽ bắt đầu mùa báo cáo tài chính quý 3 và thông thường thì một mùa báo cáo tài chính sẽ kéo dài đâu đó khoảng tầm từ 3 đến 4 tuần. Do đó thì trong khoảng tầm từ 3 đến 4 tuần tới thì diễn biến của thị trường chứng khoán sẽ khá là phân hóa dựa trên kết quả kinh doanh kỳ vọng cho quý 3 của các doanh nghiệp niêm yết. Trước mắt thì chúng tôi kỳ vọng các doanh nghiệp về chứng khoán, phân bón hay là cảng biển, thép thì sẽ có kết quả kinh doanh rất là tích cực trong quý 3. Ngoài ra thì diễn biến về giá dầu và giá khí cũng sẽ có những ảnh hưởng nhất định đến thị trường trong tuần tới, đặc biệt là đến nhóm dầu khí. Dạ vâng, vậy thì anh có nhận định gì về thị trường chứng khoán tuần này không ạ? Hiện tại thì VN Index đang ở vùng kháng cự khá là mạnh ở ngưỡng khoảng 1.370 điểm. Và với thanh khoản thấp như hiện tại thì chúng tôi không cho rằng VN Index có thể vượt qua cái vùng này ngay được. Và giả sử trong trường hợp tốt là VN Index có vượt qua ngay cái vùng kháng cự này thì chúng tôi cho rằng đó cũng chỉ là cơ hội để bán mà thôi.
Tuy nhiên thì sau khi thông tin GDP rất là kém tích cực được công bố mà thị trường không giảm sâu thì chúng tôi cũng khá tự tin là cái xác suất giảm sâu của VN Index cũng không còn cao nữa. Khi mà thông tin xấu được đưa ra mà thị trường không giảm mạnh thì cái xác suất giảm là rất là thấp rồi. Và giờ là lúc mà tăng dần tỷ trọng cổ phiếu để đón đầu cái mùa báo cáo tài chính quý 3. Do đó thì trong tuần tới chúng tôi đánh giá rằng thị trường có thể sẽ có một nhịp điều chỉnh nhẹ và đó lại là cơ hội rất là thích hợp để mua vào cổ phiếu. Bản thân chúng tôi vẫn ưu tiên các ngành mà có kỳ vọng lợi nhuận quý 3 tích cực, ví dụ như là chứng khoán, thép, cảng biển hay là công nghệ thông tin. Riêng đối với nhóm ngành ngân hàng thì chúng tôi đánh giá rằng trong quý 3 thì lợi nhuận của nhóm ngành ngân hàng vẫn chưa bị ảnh hưởng nhiều. Nhiều ngân hàng thì vẫn có thể có được một mức tăng trưởng lợi nhuận dương trong quý 3. Tuy nhiên thì điều đó là do ngân hàng nhà nước cho phép các ngân hàng thương mại chưa phải trích lập dự phòng nợ xấu với các khách hàng bị ảnh hưởng mạnh bởi Covid-19. Và mặc dù thì chưa phải trích lập dự phòng trên báo cáo tài chính, tuy nhiên thì chúng tôi đánh giá rằng rủi ro thì nó vẫn là rủi ro và nợ xấu thì nó vẫn là nợ xấu. Mặc dù các ngân hàng chưa phải trích lập dự phòng nhưng cái rủi ro đó nó vẫn đang treo lơ lửng trên đầu các ngân hàng. Và do đó thì chúng tôi đánh giá rằng cái dòng ngân hàng trong trung hạn từ 3 đến 6 tháng sẽ khó có thể tăng mạnh được. Dạ vâng, xin cảm ơn những nhận định và chia sẻ vô cùng giá trị của anh. Với những nội dung vừa rồi từ chứng khoán NH Việt Nam, chúng tôi hy vọng đã mang đến những thông tin hữu ích giúp quý nhà đầu tư có thể xây dựng được chiến lược giao dịch hiệu quả trong tuần này. Bản tin của chúng tôi được phát vào thứ 2 hàng tuần trên kênh YouTube Chứng khoán NH Việt Nam. Hãy đăng ký theo dõi kênh và nhấn vào chuông thông báo để đón nhận những thông tin sớm nhất. Cảm ơn quý nhà đầu tư đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo.